Trong một động thái chắc chắn sẽ khiến Trung Quốc tức giận, mới đây Bộ Ngoại giao Đài Loan cho biết họ đang làm việc với Mỹ để được tham gia hội nghị các quốc gia dân chủ toàn cầu. Nếu điều này thành hiện thực, vị thế của hòn đảo sẽ lên cao hơn và sức ép với chính quyền Bắc Kinh cũng tăng, bởi hội nghị này rõ ràng là nhắm vào những quốc gia chuyên chế như Trung Quốc. Cũng liên quan đến Đài Loan, mới đây các lãnh đạo ngoại giao của hòn đảo và Mỹ lại tiếp tục gặp để bàn về tăng cường hợp tác và giải quyết các thách thức an ninh trong khu vực. Ở bên kia eo biển, Trung Quốc tiếp tục bác bỏ cuộc điều tra nguồn gốc Covid-19 lần thứ hai của Tổ chức Y tế Thế giới và cho rằng điều này là không cần thiết. Một thông tin khác liên quan đến châu Á, mới đây lãnh đạo thương mại Mỹ và Hàn Quốc đã cam kết tiếp tục làm việc cùng nhau nhằm linh động hóa chuỗi cung ứng toàn cầu để giảm dần sự phụ thuộc vào Trung Quốc càng nhiều càng tốt. Các thông tin đáng chú ý khác, Mỹ và NATO thảo luận tình hình Afghanistan. Trung Quốc trân trọng việc điều tra vụ nổ bom ở Dasu của Pakistan. Kinh tế Malaysia tăng trưởng quý 2 2021 cao hơn dự kiến. Kinh tế Nhật được dự báo tăng trưởng chậm trong quý 3 do Covid-19. Campuchia đón hơn 100.000 khách quốc tế nửa đầu năm nay. Mexico kỷ niệm 500 năm ngày thủ đô của đế chế Aztec sụp đổ. Đây là FBNC Thế giới hôm nay. Xin kính chào quý vị, mời quý vị bắt đầu theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Đài Loan mới đây cho biết hòn đảo đang xúc tiến để được tham gia hội nghị Liên minh các quốc gia dân chủ thế giới. Hội nghị này do Mỹ dẫn dắt, dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 12 tới. Mục đích của hội nghị là tìm cách đối phó với các chính quyền chuyên chế như Trung Quốc, nên nếu có sự xuất hiện của Đài Loan, được dự đoán có thể khiến cho chính quyền Bắc Kinh rất tức giận. Bộ Ngoại giao Đài Loan cho biết hòn đảo đang làm việc với Mỹ về vấn đề tham dự hội nghị thượng đỉnh các nền dân chủ vào tháng 12 tới. Bộ Ngoại giao Đài Loan cho biết vào ngày 12 tháng 8, quyết định cuối cùng sẽ sớm được đưa ra. Thông báo này được phát đi sau công bố của Nhà Trắng vào thứ Tư 11 tháng 8 rằng Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ triệu tập một cuộc họp trực tuyến của các nhà lãnh đạo dân chủ toàn cầu vào ngày 9 và 10 tháng 12. Nhà Trắng cho biết thông qua đối thoại cởi mở giữa các bên được mời, bao gồm các nguyên thủ quốc gia, các nhóm công dân và các nhà lãnh đạo doanh nghiệp, hội nghị nhằm mục đích củng cố nền tảng chung cho các giá trị dân chủ, cũng như thúc đẩy đổi mới để mô hình dân chủ ngày càng hoàn thiện hơn. Trọng tâm của hội nghị là bảo vệ chống lại chủ nghĩa độc tài, chống tham nhũng và thúc đẩy tôn trọng quyền con người. Các nội dung được cho là nhắm tới những quốc gia chuyên chế như Trung Quốc, cũng như hình thành một liên minh dân chủ thế giới để đối phó với các thách thức từ những quốc gia chuyên chế này. Một hội nghị khác sẽ được tổ chức sau một năm để rà soát những tiến bộ đạt được. Phó Giám đốc phụ trách khu vực Bắc Mỹ của Bộ Ngoại giao Đài Loan, ông Regine Chen nói trong họp báo thường kỳ ở Đài Bắc rằng hòn đảo chia sẻ với thế giới những giá trị dân chủ trên và sẽ cố gắng bảo vệ chúng cùng với Mỹ và những quốc gia cùng chí hướng. Mặc dù danh sách khách mời vẫn chưa được công bố, nhưng nhiều người có lý do để tin rằng Đài Loan nằm trong số này. Vào ngày 10 tháng 3, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nói trước Ủy ban Đối ngoại của Hạ viện rằng Đài Loan sẽ được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh, đồng thời ca ngợi nền dân chủ mạnh mẽ, sức ảnh hưởng công nghệ và những đóng góp toàn cầu của hòn đảo. Ngược lại, Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một tỉnh chưa thống nhất và sẵn sàng sử dụng vũ lực khi cần thiết. Bắc Kinh cũng phản đối mọi trao đổi ngoại giao quốc tế giữa hòn đảo với thế giới. Và trong một động thái khác chắc chắn cũng khiến cho Trung Quốc không hài lòng. Mới đây, ông Frank Xie, người thực tế là giống như đại sứ Đài Loan tại Nhật, đã có cuộc gặp với ông Raymond Green, quyền đại sứ Mỹ tại Tokyo, để trao đổi về cách tăng cường quan hệ song phương lẫn các vấn đề đa phương cùng quan tâm. Ông Xie đã gặp ông Green, cũng là cựu phó giám đốc Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan, tương đương với phó đại sứ Mỹ tại Đài Loan, khi ông Green ghé thăm văn phòng đại diện Đài Loan tại Tokyo vào ngày thứ Năm 12 tháng 8. Hãng thông tấn CNA dẫn lời ông Xie cho biết chuyến thăm được mô tả là một bất ngờ thú vị vì ông Green là một người bạn cũ của Đài Loan. Hai nhà ngoại giao chia sẻ quan điểm về việc mở rộng hợp tác ba bên trong tương lai giữa Đài Loan, Mỹ và Nhật Bản. Ông Xie đề cập đến diễn đàn chiến lược Đài Loan, Mỹ, Nhật đầu tiên được tổ chức tại Tokyo vào tháng trước, xem đây là một khởi đầu tốt, một tín hiệu tích cực của hợp tác ba bên. Đại diện Đài Loan nói thêm, ông mong muốn hợp tác nhiều hơn với Hoa Kỳ và Nhật Bản trong tương lai để thúc đẩy sự thịnh vượng và phát triển ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Sau đó, ông Green đã chia sẻ trên Twitter, rất vui khi được thảo luận về các lĩnh vực hợp tác giữa Mỹ, Nhật và Đài Loan như khung đào tạo và hợp tác toàn cầu với ông Xie. Đại sứ Green cũng ca ngợi Đài Loan là một hình mẫu dân chủ, một đối tác kinh tế và an ninh quan trọng và một lực lượng mang đến những điều tích cực trên thế giới.
Ông Green được chính quyền Tổng thống Biden chọn vào tháng 6 để thay thế người tiền nhiệm Joseph Young, phụ trách Đại sứ quán Mỹ tại Nhật. Trước việc Tổ chức Y tế Thế giới WHO liên tục yêu cầu Trung Quốc hợp tác điều tra nguồn gốc COVID-19 lần 2, mới đây chính quyền Bắc Kinh lại lên tiếng bác bỏ và lập lại quan điểm rằng điều này là không cần thiết. Vào thứ Sáu 13 tháng 8, Trung Quốc một lần nữa bác bỏ lời kêu gọi của Tổ chức Y tế Thế giới về cuộc điều tra mới để tìm hiểu về nguồn gốc COVID-19, nói rằng họ ủng hộ các nỗ lực khoa học thay vì chính trị hóa vấn đề, nên một cuộc điều tra mới là không cần thiết. Một nhóm chuyên gia quốc tế của WHO đã đến Vũ Hán vào đầu năm nay để tìm hiểu nguồn gốc COVID-19 cùng với các đối tác Trung Quốc. Cuộc điều tra đã không tìm thấy chính xác virus bắt đầu từ đâu. Hôm thứ Năm 12 tháng 8, WHO kêu gọi Trung Quốc chia sẻ dữ liệu thô từ các trường hợp mắc COVID-19 ban đầu để phục vụ việc điều tra và không loại trừ khả năng virus lây nhiễm từ phòng thí nghiệm ở Vũ Hán. Trung Quốc đáp trả và lặp lại lập trường của mình, cho rằng cuộc điều tra ban đầu là đủ và yêu cầu cung cấp thêm dữ liệu được thúc đẩy bởi tư tưởng chính trị thay vì khoa học. Thứ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Ma Jiaosu nói với các phóng viên, "Chúng tôi phản đối việc truy tìm mang màu sắc chính trị. Chúng tôi chỉ hỗ trợ truy tìm một cách khoa học. Các kết luận của báo cáo chung giữa WHO và Trung Quốc đã được cộng đồng quốc tế và giới khoa học công nhận. Công việc xác định nguồn gốc dịch bệnh trong tương lai nên và chỉ có thể được tiếp tục thực hiện trên cơ sở báo cáo này thay vì bắt đầu một báo cáo mới." Mới đây, đại diện thương mại Mỹ Katherine Tai và Bộ trưởng Thương mại Hàn Quốc Yoo Han-koo đã có cuộc hội đàm trực tuyến. Hai lãnh đạo tập trung thảo luận việc cải cách tổ chức thương mại thế giới cũng như làm sao linh động hóa chuỗi cung ứng, giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc càng nhiều càng tốt. Trong một cuộc gặp trực tuyến, hai quan chức nhất trí về tầm quan trọng của mối quan hệ thương mại song phương Mỹ-Hàn bền chặt và cam kết duy trì những cuộc đối thoại cởi mở trong tương lai. Hai nước đã cam kết làm sâu sắc hơn mối quan hệ kinh tế và an ninh trong cuộc hội đàm tại Nhà Trắng giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in vào tháng 5 vừa qua. Trong đó có nội dung hợp tác về phân bổ lại chuỗi cung ứng toàn cầu, nhất là về thiết bị khoa học công nghệ như chip và chất bán dẫn. Trong cuộc hội đàm vừa qua, Mỹ và Hàn Quốc cho biết họ sẽ làm việc để tăng nguồn cung cấp chất bán dẫn cho ngành công nghiệp ô tô toàn cầu và hỗ trợ sản xuất chất bán dẫn ở cả hai quốc gia. Họ cũng đồng ý hợp tác chặt chẽ trong việc cải cách tổ chức thương mại thế giới và cùng làm việc để chấm dứt mọi hình thức tài trợ cho các nhà máy điện than ở nước ngoài, một hình thức sản xuất năng lượng cũ gây nguy hại môi trường. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vừa có cuộc điện đàm với người đồng cấp Canada và Đức, cũng như với Tổng thư ký NATO Stoltenberg để trao đổi về tình hình ở Afghanistan trước những lo ngại về khả năng Taliban ngày càng chiếm được nhiều vùng đất chiến lược. Trong một động thái song song, Bộ trưởng Ngoại giao Đức Heiko Maas cho biết nước này sẽ cắt giảm nhân viên đại sứ quán ở thủ đô Kabul đến mức tối thiểu và tăng cường các biện pháp an ninh ở khu vực này. Ông Heiko Maas cho biết vào ngày thứ Sáu 13 tháng 8, lặp lại các thông báo tương tự của Mỹ và nhiều chính phủ phương Tây khác. Ông Maas nói với các nhà báo ở miền Nam nước Đức, nhóm điều phối khủng hoảng của chính phủ Đức quyết định thực hiện các chuyến bay di tản theo kế hoạch ban đầu vào tháng 8. Ông Maas nói mục đích của các chuyến bay là để di dời nhân viên đại sứ quán cũng như những người địa phương ở Afghanistan từng giúp đỡ các lực lượng Đức. Những người Afghanistan này nếu không có thị thực sẽ nhận được giấy tờ của họ ở Đức để đẩy nhanh quá trình di tản. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc mới đây đánh giá cao những nỗ lực của Pakistan trong việc điều tra vụ tấn công gây thương vong cho 9 công dân nước này ở Dasu vào tháng trước. Bà Hoa Xuân Oánh đưa ra nhận xét trên sau khi chính phủ Pakistan cung cấp thông tin chi tiết về cuộc điều tra tại một cuộc họp báo vào ngày 12 tháng 8. Bà Hoa nói rằng cuộc điều tra của phía Pakistan về vụ tấn công đã đạt được tiến bộ lớn trong thời gian ngắn. Trung Quốc rất chú trọng đến điều này và bày tỏ đánh giá cao đối với những nỗ lực tích cực của Pakistan. Bà Hoa cho biết thêm, cuộc điều tra của Pakistan vẫn đang được tiến hành. Bà nói Trung Quốc và Pakistan sẽ tuân theo sự đồng thuận mà các lãnh đạo hai nước đã đạt được, quyết tâm xác định thủ phạm và đưa chúng ra trước công lý. Ngoài ra, sau vụ tấn công trên, hai nước sẽ tiếp tục tăng cường các cơ chế hợp tác an ninh để đảm bảo an toàn cho các dự án, con người và các thực thể của Trung Quốc ở Pakistan. Nền kinh tế Malaysia tăng trưởng nhanh hơn dự kiến trong quý 2 năm nay khi phục hồi tích cực sau đợt sụt giảm do dịch gây ra một năm trước. Tuy nhiên, Ngân hàng Trung ương nước này đã cắt giảm dự báo tăng trưởng trong cả năm 2021 do các biện pháp phong tỏa trên cả nước liên tục được áp dụng để ngăn Covid-19 lây lan. Ngân hàng Trung ương Malaysia cho biết nền kinh tế đã tăng trưởng đến 16,1% trong giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay so với một năm trước đó. Con số này cao hơn các chuyên gia dự báo cho giai đoạn này là 14,3%.
Nguyên nhân của việc tăng trưởng cao được cho là bởi sự thúc đẩy của việc hồi sinh lĩnh vực sản xuất hàng hóa và xuất khẩu. Một cuộc thăm dò mới đây của Reuters cho thấy kinh tế Nhật sẽ tăng trưởng trong quý 3 này với tốc độ chậm hơn nhiều so với dự kiến do sự bùng phát trở lại của Covid-19 làm ảnh hưởng đến những động lực phục hồi. Tuy nhiên, theo các nhà phân tích, tăng trưởng có thể tăng tốc vào cuối năm với hy vọng người dân tăng chi tiêu trong bối cảnh việc mở rộng tiêm chủng sẽ cho phép nền kinh tế được cởi trói sau các lệnh phong tỏa và giới nghiêm. Kinh tế Nhật dự kiến sẽ tăng trưởng 2,7% trong quý 3 từ tháng 7 đến tháng 9, theo một cuộc thăm dò gần nhất. Con số này thấp hơn nhiều so với mức dự đoán 4,2% trước đây. Sự gia tăng đột biến các trường hợp nhiễm biến thể Delta đã buộc Nhật Bản phải mở rộng xét nghiệm. Tuy nhiên, công việc dừng lại trong thời gian diễn ra Thế vận hội Olympic Tokyo. Cuộc khủng hoảng y tế đang đè nặng chi tiêu lên các hộ gia đình. Nhà kinh tế Kazuma Mada từ Barclays Security cho biết, sự chậm trễ trong việc phục hồi tiêu dùng cá nhân, đặc biệt là tập trung vào các ngành dịch vụ, đang gây ra rủi ro cho nền kinh tế. Kinh tế Nhật Bản đã giảm 3,9% trong quý đầu tiên của năm nay và phục hồi diễn ra quá chậm so với các quốc gia phát triển khác do tiêm vaccine không được triển khai nhanh và người dân chi tiêu ít làm suy yếu động lực sản xuất hàng hóa. Ông Marcel Thurlian, nhà kinh tế cấp cao tại Capital Economics nói, chắc chắn số ca nhiễm mới tăng kỷ lục sẽ khiến người tiêu dùng thận trọng hơn và buộc chính phủ phải duy trì các hạn chế lâu hơn. Điều này khiến tương lai phục hồi kinh tế tiếp tục ảm đạm. Ông Than Swe, 88 tuổi, người từng đứng đầu chế độ quân đội cai trị Myanmar trong gần 2 thập kỷ, mới đây đã phải nhập viện ở thủ đô Naypyidaw vì Covid-19 và đang trong tình trạng ổn định. Theo truyền thông địa phương, ông cùng vợ của mình được xác định dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi được đưa đến một cơ sở y tế thuộc sở hữu quân đội vào vài ngày trước. Dự kiến ông Than Swe sẽ ở lại bệnh viện để điều trị trong vòng 2 tuần. Cựu thống tướng Than Swe, người được biết đến là một vị tướng tài ba, đã dẹp tan những phe đối lập và giữ vững đất nước trong phần lớn thời gian cầm quyền của mình. Ông cũng là người đã mở đường cho quá trình chuyển đổi chế độ cầm quyền đất nước từ chính quyền quân sự sang chính phủ dân sự vào năm 2011. Tuy nhiên, bắt đầu từ tháng 2 vừa qua, quân đội đã tiếp quyền lãnh đạo đất nước sau khi thực hiện cuộc đảo chính lật đổ chính phủ dân sự của bà Aung San Suu Kyi do phát hiện nhiều hành vi gian lận trong cuộc bầu cử năm 2020. Đến nay, Myanmar không những vẫn quay cuồng trong vòng xoáy an ninh bất ổn mà còn phải vật lộn với làn sóng lây nhiễm thứ hai của đại dịch Covid-19. Trong bối cảnh hệ thống y tế địa phương dường như bị tê liệt sau nhiều cuộc biểu tình phản đối cuộc đảo chính của đội ngũ nhân viên y tế, mặc dù chính quyền quân đội đã nỗ lực áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch cũng như đẩy mạnh triển khai tiêm chủng, nhưng Myanmar phải chứng kiến trung bình 300 người chết mỗi ngày vì đại dịch. Trong cuộc thảo luận theo hình thức trực tuyến mới đây, các nhà chức trách Campuchia và Nhật Bản đã cùng thảo luận, đưa ra những bước chuẩn bị cho dự án du lịch nông nghiệp mang tên Vành Đai Xanh nhằm phát triển và phục hồi ngành du lịch Campuchia sau đại dịch Covid-19. Theo truyền thông địa phương, thì cuộc hội đàm này có sự tham gia của Cục trưởng Cục Phát triển Du lịch và Hợp tác Quốc tế Campuchia, Thong Ratchak, cùng quan chức phụ trách nông nghiệp của Đại sứ quán Nhật Bản, Okada Naoya và người sáng lập Yamato Green, Nabeshima Katsuhito. Vào tháng 9 năm 2020, thì Bộ Du lịch Campuchia đã ký một biên bản ghi nhớ hợp tác với công ty Nhật Bản Yamato Green trong việc thúc đẩy triển khai dự án Vành Đai Xanh với mục tiêu tập trung phát triển các loại hình du lịch nông nghiệp, du lịch sinh thái và du lịch cộng đồng. Thông qua cuộc hội đàm trên, các bên thống nhất sẽ thực hiện thí điểm dự án tại huyện Paray thuộc tỉnh Kampong Thom. Các nhà lãnh đạo hy vọng rằng thông qua lần thí điểm này, dự án sẽ từng bước được hoàn thiện và thu hút được sự tham gia của người địa phương. Theo báo cáo mới nhất của Bộ Du lịch Campuchia, quốc gia này đã ghi nhận hơn 102.000 du khách nước ngoài. Trong khi đó, số người Campuchia đi du lịch nước ngoài cũng đạt hơn 10.500 lượt trong vòng 6 tháng đầu năm 2021. Giới chức địa phương cho biết mặc dù đó là những con số lớn nhưng lại giảm so với cùng kỳ năm ngoái. Cụ thể, số lượng khách du lịch quốc tế và lượng người Campuchia đi du lịch nước ngoài lần lượt giảm 91,3% và 96,6%. Bên cạnh đó, thì báo cáo này cũng nêu rõ tổng lượng khách du lịch nội địa cũng giảm 37,3% so với cùng kỳ năm ngoái với hơn 1.920.600 lượt. Có thể thấy, đại dịch Covid-19 đã và đang tác động rất lớn đến ngành du lịch của Campuchia. Hiện các nhà chức trách địa phương cũng đang nỗ lực tìm kiếm cũng như triển khai nhiều kế hoạch nhằm có thể phát triển và phục hồi ngành du lịch trong và sau đại dịch. Theo truyền thông địa phương, 15 thành phố của Ý đã ban hành cảnh báo đỏ về tình trạng nắng nóng kéo dài trong bối cảnh nhiệt độ tiếp tục tăng cao ở các khu vực trên khắp nước Ý trong những ngày gần đây. Đáng chú ý là ở đảo Sicily.
khi nhiệt độ nơi đây được đo lên tới 48,8 độ C, xô đổ mọi kỷ lục của châu Âu được ghi nhận trước đó là 48 độ C ở Athens, Hy Lạp vào năm 1977. Cục khí tượng địa phương dự báo đợt nắng nóng này có thể đạt đỉnh vào vài ngày tới. Với tình trạng nắng nóng kéo dài, chính phủ Ý lo ngại rằng thời tiết cực đoan này sẽ tiếp tục làm bùng phát thêm nhiều đám cháy rừng hơn nữa, khi quốc gia này vẫn đang quay cuồng xử lý hàng trăm vụ cháy rừng ở 4 khu vực miền nam nước Ý, bao gồm cả Calabria. Đến nay, các nhà chức trách Ý ghi nhận ít nhất 3 trường hợp chết vì cháy rừng, trong khi các trận hỏa hoạn cũng thiêu rụi mùa màng và hàng chục ngàn hecta rừng, cũng như đe dọa nhà cửa và nhiều công trình công nghiệp khác. Cậu bé người Anh tên là Joe Walker, 11 tuổi, đã thực hiện chuyến hành trình dài 336 km từ xứ England tới thủ đô London nhằm kêu gọi sự quan tâm và ủng hộ của mọi người đối với chính sách đánh thuế carbon, qua đó có thể chung tay vào cuộc chiến chống biến đổi khí hậu của thế giới. Bất chấp những trận nắng to hay cơn mưa lớn hay vô vàn địa hình khó khăn, hiện Walker đã thu thập được tổng cộng 57.000 chữ ký ủng hộ, hơn một nửa chặng đường để hoàn thành bản kiến nghị 100.000 chữ ký, với mục tiêu đưa vấn đề đánh thuế carbon ra trước Quốc hội Anh thảo luận. Em nghĩ nếu chúng ta không có những chính sách nghiêm ngặt thì rất khó để đạt được mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2050. Vì vậy, em cho rằng đánh thuế carbon sẽ là một biện pháp thiết thực nhất. Theo kế hoạch, Walker sẽ kết thúc chuyến hành trình đi bộ kéo dài 21 ngày của mình tại công viên St. James vào ngày 14 tháng 8 theo giờ địa phương, với tổng cộng 336 km. Đây thực sự là một chặng đường phi thường và vô cùng ý nghĩa của cậu bé 11 tuổi này, nhất là vào thời điểm hội nghị lần thứ 26 các bên tham gia Công ước Khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP26 sẽ được tổ chức vào tháng 11 năm 2021 tại Glasgow, Anh. Văn hóa Aztec dường như được sống trở lại ở trung tâm thủ đô của Mexico vào hôm thứ Năm, ngày 12 tháng 8 vừa qua, thời điểm đánh dấu 500 năm ngày thành phố Tenochtitlan, thủ đô cũ của người Aztec, bị rơi vào tay của những kẻ xâm lược đến từ Tây Ban Nha. Hàng ngàn vũ công mặc trang phục đặc trưng đầy màu sắc của văn hóa Aztec đã tụ tập tại quảng trường Zócalo, hòa mình với âm nhạc và vũ điệu cùng các nghi lễ để cùng nhau kỷ niệm thời khắc đáng nhớ này. Trao đổi với hãng tin Reuters, ông Sergio Ramirez, người tham gia buổi lễ cho biết, ngày này có ý nghĩa rất quan trọng đối với người Mexico, giúp chúng tôi nhận thức được nguồn gốc cũng như là di sản của mình. Trung tâm của các siêu đô thị nhộn nhịp ở Mexico City từng là thành phố Tenochtitlan được thành lập vào năm 1325, nổi tiếng với những ngôi đền Aztec và hệ thống kênh đào tiên tiến. Thành phố này được nhà chinh phục Tây Ban Nha Hernán Cortés tìm thấy vào năm 1518 trong một sứ mệnh khám phá những vùng đất trong khu vực để phục vụ cho việc đô hộ của Tây Ban Nha. 3 năm sau đó, Tenochtitlan sụp đổ dưới sự cai trị của Tây Ban Nha. Những cư dân ở đây được cho là đã buộc phải phá hủy các ngôi đền và cung điện của mình nhằm cung cấp vật liệu để đặt nền móng cho Mexico City ngày nay. Ngày nay, khu vực này tập trung các công trình được xây dựng từ thời Tây Ban Nha thuộc địa như là nhà thờ chính và cung điện quốc gia lịch sử. Tuy nhiên thì những tàn tích của Tenochtitlan rõ ràng vẫn còn tồn tại với nhiều đồ tạo tác đậm sắc văn hóa Aztec cổ đại được tìm thấy trong các cuộc khai quật ở trung tâm thủ đô của Mexico. Đến đây, FBNC Thế giới hôm nay cũng xin được phép khép lại. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Chào tạm biệt quý vị.